Ông này là được phong tầng, ông này sáng kiến cái bếp đấy là được phong tầng 2 cấp. Đấy thì ông dùng cái bếp này ông nấu đi. Khi là khói nó không lên cột khói là máy bay nó phát hiện ra. Đấy thì cái này nó có một đường có một đường nó đi nó vào trong này. Đó. Cái khói nó giật. The smoke come this way. Nó đi là mặt đất thế. Close to the ground. Đấy. Đi cả cái vùng đó. Để chống máy bay, nếu lên thẳng thì máy bay phát hiện ra. Đấy. Thì gọi là tía, nhưng tía tại khói nó đi đấy. Mấy tiết. So they pipe it to a different location. Yes. How to say bay là máy bay không phát hiện ra được. Diffuse. Diffuse it. Yes. But they're actually cooking. Yes, actually cooking, but the smoke diffuse. Oh, because I see the holes down there. Yeah. See the holes go through the other holes. So they're basically just piping it somewhere else. Because the smoke is like flying low to the ground. But what is this for? This for dissipate. But it's got a actually hole underneath. here. It's underneath. Yes, underneath, yes, to diffuse. See Nó chỉ một đường ní thôi chú, chỉ chạy ra một đường ní thôi. Đó, nó một đường nữa, bật ra đó có nhiều tiết khói nữa. And then you see there are many others, like a fish bone. I see here it's separating here. Khói đi là máy bay không phát hiện được. So there's different. They split it, and then it comes out. Yes, yes. Việt Nam mình có một câu là đi không dầu nấu không khói. Tiếng Mỹ đến nào vậy chứ gọi là khẩu hiệu là đi không dầu nấu không khói. The smoke doesn't go up, it goes sideways. Nhưng năm tháng để cái này họ khói đang bốc lên này chú này, năm tháng mà để khói đi vô trong là được. Được, với chủ chưa làm đến rồi chủ phải đao cái ống xuống đây này. Hả? He's not finished Thomas yet. Bây giờ chủ tả hiền là vì bây giờ khách chưa có nhiều á. Bây giờ tả hiền là chủ phải làm cho khỏi đi vẫn như ví dụ bỏ đây cái nồi hả? rồi. Xong mà làm trong mà khỏi chui vào đó được. Đấy có cái ống lỗ đấy, cái ống đấy. Chỗ này. So it's like there's a hole. So the hole is covered right For now. it to go that way. Hole. Yeah. You see the hole? It goes that way. The smoke goes that way. That's what I don't understand is, what is this for? Why do they make it look like We got rain, ladies and gentlemen. this is? So this makes the smoke go low. That like direction of the smoke. The trench in the ground. Why? How come the smoke doesn't go up? It stays right here. Nhưng mà it's underground, I think. Như rửa là cái ní. Hole's not ready. Cái ní hẳn phải nằm dưới mặt đất chứ chú à? Nó phải lấp đất hết. Yes, it's underground, not open like this. Okay. Như nếu ri là sai rồi vẫn chú, nếu mà chính xác là hành phần cái ní phải có đất này hành. Lấp đất hết. Trái lá hết. Oh, this is the leaves. Put the leaves, camouflage with leaves. Oh. Yeah, So it diffuses it. yeah, the two. And then you might have smoke coming up over there. It's not a whole lot of over thick there. smoke in one spot. It just Yeah, used little, diffuse. Yeah. little clouds here and there. Scattered. Yeah. So you had to bomb everything in order to, Yeah. You don't know specifically where Yeah. it's coming from. if they want to drop a bomb. By the time it gets through the canopy here, it's really diffused. Yeah. That's. I mean, when you look at some of their tactics, it's brilliant. It's because they know the land and they know. But you go to the Ho Chi Minh, like the Đây là tunnels. đường ra vì chiến đấu. It's almost like Home Alone, like Genie. Trong sân vườn là có gọi là 3 cấp. Con cấp 1, Like this. cấp 2 đấy là cấp 3. They come up with cấp little cao nhất tactics. là 3. And Cấp America 3 là whereas nó có hai bề, nó có một bề nữa cái đấy nữa. Và có đường ra chiến đấu. funded. Từ cấp 1 là không có đường chiến đấu. Từ cấp 3 là cấp cao nhất. Cấp 3 cấp cao nhất. advanced as our military is, we still couldn't beat. Because we didn't know
know the land, and we didn't know. We also didn't understand the people very well. Trong chiến tranh là bộ đội nấu bếp lên 100% luôn. Nó vừa đứng lên được. Đến khi bom nổ là ngồi xuống. Bom nổ là ngồi xuống. When it's Khi nghe bom nổ là bombing said. comes, it's just You just get low. hunker down. Khi bom nổ là mình đi ngang. Nhưng mà bom mà rơi thẳng trúng mình thì chết. Mình phải ngồi xuống cái trận bom. Nghe tiếng bom nổ bắt đầu mình nó đi. Nhưng mà nếu mà thẳng đúng người mình Mình thì đừng đi chết. Ừ. Mình đừng đi chết, mình ngồi xuống cái đất nó chết thôi. Có nhiều tác dụng. Ừ. Thứ nhất là để máy bay không phát hiện ra khói, cột khói cao. Khói nó đi tỏa vào trong lòng đất nó đi kéo. Chắc bữa sau nếu có nhiều cháu đưa khách nhiều chủ sẽ tải hiện cho giống luôn. Bây giờ chỉ mình 15 lượng khách đấy thôi. Đó mấy cái chỗ đó mình phải trái lá trái Nó rồi trái đôi cũng chứ. lá đấy. Đổ bên là khói từ điên. Well, Rob, you're going to be teaching American history this year.